Thái Vũ, Thủy Nguyễn, hai gương mặt lần đầu đến với lượt khách 24 giờ. Dù còn bỡ ngỡ nhưng vẫn hoàn thành nhiệm vụ. Đó là nhờ tinh thần chơi hết mình bất chấp khó khăn của hai diễn viên. Nhưng nếu không có sự giúp đỡ, hỗ trợ nhiệt tình của người dân Đà Lạt thì xem ra thử thách khó hoàn thành. Với thử thách cuối, mong cả hai sẽ nhanh chóng vượt qua. Bây giờ bạn hãy xin tá túc tại một ngôi nhà có thể giúp bạn thưởng thức món bánh tráng nướng. Bây giờ bạn hãy xin tá túc tại một ngôi nhà có thể giúp bạn thưởng thức món bánh ướt lòng gà tại phường 8 thành phố Đà Lạt. Mình đi riêng đi chứ mình đâu có ở chung với nhau được. Thì đúng rồi, đúng anh không? có làm cách nào thì tùy anh. Trời thì mưa lất phất. Trời mưa lất phất mà được thưởng thức bánh tráng nướng, bánh ướt lòng gà, hai món ăn đặc sản Đà Lạt thì còn gì bằng. Nhưng quan trọng nhất vẫn là tìm được nhà trước đã. Cô ơi, em muốn được tá túc tại nhà mình một đêm để trải nghiệm cái cuộc sống của gia đình nhà mình ấy hả? Chật lắm. Chật lắm hả? Ôi, không biết đồng đội của tôi đã xin được nhà chưa? Anh chàng đang trò chuyện rất vui vẻ và không chút lo lắng cho cô bạn đồng hành. Và đây chính là ngôi nhà đầu tiên Thái Vũ xin được, dù trước đó... Tôi sẽ đi về đâu đây mọi người ơi? Nhà nào cũng đóng cửa hết. Thử coi. Hôm nay trời mưa, con phải đi xin nhà dân để ngủ lại qua đêm. Mà con đi nãy giờ rồi, trời mưa quá. Xin không ai mở cửa, không ai cho hết. Giờ con cũng biết sao, con muốn xin phép gia đình cho con tá túc lại một đêm. Có ngủ thì có chỗ nhưng Con mà sợ là nhà nhỏ rồi xong không có tiền cho con thôi chứ không, con sao không được luôn á. Con ngủ dưới đất còn được mà. Giờ cô cho con cái nệm con ngủ ngoài này cũng được luôn. Trẻ mưa được là con vui lắm rồi. Chừng này cô có biết là hành trình 4 giờ đó phải không? Con không được nói tên. Vậy thì có gì thì con cứ vô nhà đó. Con cảm ơn cô chú. Con muốn xin tá túc gia đình nhà mình ở nhờ một hôm được không ạ? Thì bây giờ tụi con muốn ở thì thoải mái thôi. Vậy là tối nay bác cho tụi con ở lại nha bác. Cho mời. Mời, Điều dạ. đó là điều trân trọng quý hóa thôi. Dạ, con cảm ơn bác nhiều ạ. Cho. Dạ. Công việc của chú là làm gì chú? Chú cày đất thôi, cày đất mướn cho người ta. Ồ, là mình có cái máy rồi mình đi cày cho người ta. Hay á. Cô làm vườn ở nhà cô may thêm đó. Ồ. Cô thì cũng có 2 đứa hai cháu thôi. Đứa đây còn đứa nó học Sài Gòn. Ủa, học Sài Gòn à? Bao nhiêu tuổi rồi? Học kinh tế. Nó đang học năm cuối rồi. Năm cuối. Bây giờ là 7 giờ tối và thực sự là mình cũng hiểu cái suy nghĩ, tức là mình rất là hiểu suy nghĩ của gia đình nhà bác, cho nên là mình sẽ tiếp tục đi tìm thêm vài nhà nữa. Chuyện gì xảy ra? Trước đó còn Con được muốn mời xin tá túc gia mà. đình nhà mình ở nhờ một hôm được không ạ? Thì bây giờ tụi con muốn ở thì thoải mái thôi. Chỗ ngủ tại không khó đâu con. Dạ. Nên thành ra nó kẹt ở cái chỗ đó. Con hiểu. Dạ, vâng, con chào bác. Cứ tưởng đã gặp may mắn, nhưng hóa ra là chúc may mắn lần sau nha Thủy Nguyễn. Dạ, em chào chị. Chị có thể cho em ở đây nhờ một hôm được không ạ? Cô Lan ơi, thực ra nhà do cũng chật á, mà buôn bán á, sợ ở lại rồi. May mắn lần sau thiệt rồi Thủy Nguyễn ơi. Chị ơi, em ngồi dưới đất cũng được, chị đừng lo. Đến gác nhà mình rộng không sợ. Anh là ai mà nói chắc như đinh đóng cột? Chủ nhà ở đây á, là chú Cảnh. Vậy là gia đình mình là có tất cả bao nhiêu người sống ạ? Dạ. Nếu mà bây giờ mà kể cả bây giờ nữa là 9 người. 9 người ạ. Dạ, tổng cộng là nhà mình có 9 người sinh hoạt ở đây ạ. Ba thế. Dạ, công việc chính của nhà mình là bán tạp hóa Và làm nông nghiệp. làm nông nghiệp ạ. Dạ, gia đình mình làm gì hả? Trồng hoa cúc. Trồng hoa cúc ạ. Dạ. 3 thế hệ sống chung trong một mái nhà, nên điều quan trọng nhất với các thành viên trong gia đình anh Nguyễn Vinh Cảnh chính là phải biết lắng nghe để cùng chia sẻ và sống gắn kết cùng nhau. Con là có một cái hoài bão của con luôn là 50 tuổi con bỏ Sài Gòn con lên đây con sống. Con mua mảnh đất trên đây con sống. Con cũng đam mê Đà Lạt lắm. Cô là cô không về Sài Gòn. Dạ yeah. Đi Sài Gòn. Cô đi học Sài Gòn nhưng mà cô nói nó là những người mà con ở Sài Gòn thì con ở Sài Gòn chứ mẹ đừng có bao giờ kêu mẹ theo con về Sài Gòn nha. Dạ. Ở đây sống quen rồi Cô về Sài Gòn mệt. Cô ở kia cỡ tuần lễ là cô không chịu nổi.
cùng cần mẫn với mảnh vườn, chú Nguyễn Ngọc Tất Đạt và cô Nguyễn Thị Dưỡng quyết nuôi dạy hai đứa con nên người với phương châm đã quyết phải làm đến cùng, đã đam mê phải không bao giờ bỏ cuộc. Bây giờ bạn hãy xin tá túc lại một ngôi nhà có thể giúp bạn thưởng thức món bánh nước lòng gà tại phường 8 thành phố Đà Lạt. Bạn phải tự tay làm bánh nước lòng gà chứ không phải mua về ăn. Bánh nước có thể mua. Lòng gà thì giờ phải làm gà mới có lòng thôi Mà chứ. gà không ai biết làm. Không lẽ giờ Sao làm được giờ nào bắt đã. ôi bác con ngắm ăn Thiệt mà. muốn gốc luôn đi bác ơi. Khi ra bắt đóng. Mọi người ơi, bây giờ ngoài trời đang mưa với lại gió đồ lớn lắm. Mà gia đình chú thì ra cái chỗ mà mua bánh nước cũng hơi xa. Cho nên là chương trình sẽ hỗ trợ Thái Vũ mua bánh nước giùm Thái Vũ để ăn với gia đình. Cảm ơn chương trình rất nhiều. Vậy thì vào bếp để lo liệu những phần còn lại đi Thái Vũ à. Con gái cô á, Dạ. hồi nhỏ á, cô nói là nó đúng tội luôn á. Dạ. Hồi đó cô làm xí nghiệp may, cô đi làm mà coi như là cứ tăng ca hoài thôi, không có Thời gian. không có thời gian ở nhà với nó đâu. Dạ. Xong buổi sáng nó đi học là trưa là cô cho nó hồi đó là có 3.000. Dạ. Đi học xong trưa ra là ăn cơm với sinh viên. Dạ. Xong vô thì thường lúc đầu là cô giáo không có biết, cô giáo biết để cho ở ngoài thôi. Dạ. Cái đến sau này cái cô giáo biết là buổi trưa nó ở lại nó ăn gì đó. Dạ. Nên cô giáo á, buổi trưa cô giáo để cửa cho vô lớp, trưa vô lớp lê kéo cái ghế ra ngủ, chờ cô giáo tới học tiếp. Mà học cấp 1 đó mà nó cũng học tới hết năm lớp 5 Dạ. là nó được học sinh giỏi cấp tỉnh. Chà. Đến nghĩ lại giờ thương nó lắm, nó ở Sài Gòn nhưng mà thương nó lắm, nghĩ lại Rồi không có thời gian chăm cho nó rồi để nó đi học, nó tự học để thấy thương nó. cô chú có hay lên Sài Gòn để thăm không hay là không có thời gian? Có điều kiện nó đi từ đó tới giờ 5 năm cô chưa lên lần nào. Bác chắc cũng lễ lộc rồi chắc cũng hay về đây. Tới khi nghỉ thì tranh thủ về. Dạ. Xong năm nay thì em nó có tính về đây làm không hay là làm ở ngoài đó con? Về đây thì làm cái gì con? Về đây. Con thấy cái cuộc sống ở đây cũng có nhiều chứ, cũng có nhiều. Về đây thì nói chung là mình không có điều kiện để mà xin việc cho nó không. Ở trong đó thì có ít nhiều gì nó cũng có việc để làm. Quê gốc của bà là ở đâu hả bà? Ở Đà Nẵng. Ở Đà Nẵng. Dạ, xong là bà lên đây lập nghiệp hả bà? Lên đây lập nghiệp. Tức là lúc mà bà mới vô là bà làm gì hả bà? Vô đi làm mướn. Làm mướn. Đi làm ngày đó. Dạ. Vô ra là đi làm ngày. Dạ. Làm ngày sang rồi cái rồi có tiền rồi cái bắt đầu mướn vườn có họ lồn. Lồn cái thời gian có tiền cái rồi bắt đầu mua miếng đất đây. Là mua miếng đất tại đây luôn hả bà? Mua miếng đất đây. Dạ. Là hai bàn tay trắng của bà lập nghiệp nên. Vô đó hả bọn ta trắng không có gì hết. Cái giai đoạn đầu mà bà mới vô đây trông đoạn đầu khổ lắm. Qua đứa con mà vô đây khổ lắm. Dạ. Thôi vợ chồng thì vô trước. Dạ. Còn Bò thì vô sau. Dạ. Mới dẫn qua đứa con nó ở người nó khổ quá. Vô ra mà mướn vườn có họ lồn mà 4 giờ sáng dậy gánh nước đi tưới rồi cái đã. Người tưới nước gánh đó, trồng rau á, gánh nước tưới chứ không xuông cái trái dầu hư ấy. Dạ. Trong trời hầu nó khổ quá. Khổ lắm. Dạ. May mắn là được sướng hơn mấy cái gì. Dạ. Anh Út nó là sướng nhất đó. Dạ. Ăn uống là gọi là nó không có thiếu thốn. Dạ. Vậy là lúc đấy là gia đình mình đã có đất, có nhà đủ đầy rồi. Con ở Sài Gòn là có ở gần nhà mẹ luôn mà con không có thời gian. Công việc của con, cái tính chất công việc con nó không có cho phép. Con phải con đi suốt. Thế bây giờ bà có muốn về quê nữa không bà? Có, năm nào cũng về. Năm nào bà cũng về hết hả? Năm nào cũng về quê. Bà ơi, tại sao bà lại chọn Đà Lạt là nơi mà mình sinh sống lập nghiệp hả bà? Mất mẹ. Ở ngồi quê đã 3 đứa rồi mới vô đây. Dạ. 3 người á là sinh ở người quê là ở ngoài Đà Nẵng á. Dạ. Bây giờ hiện giờ là Đà Nẵng á. Dạ. Còn là tụi anh á là coi như là sinh ở trong này hết. Dạ. Còn là 4 người là sinh ở Đà Lạt. Nhưng mà giờ tất cả mọi người là đều về đây ở hết rồi. 2 người bây giờ là hiện giờ là ở Di Linh. Dạ. Còn lại 5 người là ở Đà Lạt hết. Dạ. Chỉ một chút mà món bánh ướt lòng gà đã hoàn tất. Hãy so sánh đi nào. Dường như nó chỉ là cái cớ để gia đình chú Đạt và lữ khách Thái Vũ mỗi lúc mỗi gần nhau hơn. Bữa cơm tối dù muộn
nhưng ngon vị tình thân lắm. Đây là tô mì bữa tối đầu tiên trong hành trình ngày hôm nay, và đây là tô mì chắc là ngon nhất bữa trước giờ từng ăn. Đêm Đà Lạt trong hai ngôi nhà của anh Vinh Cảnh và chú Tất Đạt. Cả hai lữ khách cùng được đón tiếp vui vẻ, được nghe những câu chuyện kể rất thật lòng. Đêm Đà Lạt, mưa lạnh nhưng vẫn ấm lòng lữ khách. Sau ngày vất vả thì rất may tôi tìm được, xin được của một cô chú ở Đà Lạt. Bây giờ không biết nói gì hơn thì chúc mọi người ngủ ngon. Tôi ngủ chứ tôi chịu hết nổi rồi. Ngủ cái nha mọi người. Sau một ngày mệt mỏi như thế thì bây giờ thực sự là chỉ muốn đi ngủ luôn thôi. Chúc các bạn ngủ ngon. Bông chừng này rồi thì chừng nào nó bắt đầu nở hoa hả chú? 1 tháng này nó mới nở hoa. Chùm về này. Dạ. Bắt đầu mình lặt hết đi, mình để lại một bông thôi. Vườn bông này có mình chú chăm sóc thôi hả? Dạ. Trồng đó là mình thuê người ta trồng. À, vậy là cũng vất vả hả chú ha? Bây giờ đi ra rẫy cài xe mới cài. Chi phí đổ xăng cho một ngày bao nhiêu chú? 100.000. Một ngày chú thu nhập được nhiêu? 300-400. 300. Tính ra cũng được. Cũng đủ trống. Để con kéo cho. Trời ơi, vậy mà. Chú hướng dẫn sơ cho con để chút nữa con làm, chứ con mà chú không hướng dẫn là con quất cái quất vô luôn á. Được rồi. Đi vậy chừng nào mới tới ruộng chú? Chú ơi, ấy chú chạy thử cho con coi, chạy nhanh đi. Rồi, chạy nhanh không? Ôi. Ôi. Hoa cát tường này mình trồng khoảng cỡ bao lâu thì mình thu hoạch được hả chú? Gần 4 tháng này, mà vườn này khổ lắm. Là mình biết khổ rồi cho nên mình phải hướng con cái theo hướng khác phải không chú? Vậy sau này thì cái vườn hoa này nếu mà không có ai làm nữa rồi sao hả chú? Dễ lắm, cho thuê thôi chứ có gì đâu mà. À, nhà con ở trên Gia Lai cũng trồng cà phê á chú. Dạ, nhưng mà làm cà phê cũng cực, nhưng mà nếu mà giống như phun thuốc bên mình á thì như chú là phun thuốc là cứ 4 ngày một lần á. Còn như cà phê của trên con á là hình như có mùa á chú. Chú thấy cuộc sống của chú như thế này thì chú có thấy ổn định chưa ạ? Hay là chú có nguyện vọng hay là mong muốn gì hơn nữa không ạ? Cuộc sống này là thấy ổn định rồi đó. Dạ. Tức là mình hài lòng với cuộc sống hiện tại của mình đúng không? Chú làm ở bên đây một mình. Dạ. Còn vợ thì bán tới đó rồi. Dạ. Chứ còn mà làm nhiều thêm nữa đâu có làm nổi. Dạ. Đó con chạy đi. Mệt lắm. Cái này là bông cúc thôi chứ? Một cái mà mình trồng bao lâu chú? Cái tháng đầu tiên mình mới trồng là mình phải thắp đèn. Cái thứ nhất là nó ấm, cái thứ hai nữa là nó ép cái cây, cho cái cây nó lên chứ nó không có bị ra nụ sớm. Nếu mình trồng cái cây xuống mà mình không có thắp đèn là cái cây nó chừng khoảng tháng sau là nó ra nụ liền. Vậy là nhỏ nhỏ vậy là ra nụ rồi, nếu không thắp đèn? Nếu không thắp đèn là cỡ này nó ra nụ rồi. Còn mình phải thắp đèn thì nó lên tới cao rồi nó. Mình cúp điện đấy chừng khoảng 1 tháng sau là anh lên tới đây. Lên tới đây là nó bắt đầu nó ra cái nụ nhỏ nhỏ đó. Cứ một cây là có một bông hả chú? Nó vậy rồi bắt đầu mình phải tỉa lần vậy. À, xong mình lấy cái bông đẹp nhất, cái bông thẳng nhất. Chính vậy. Chụp cái lưới lên. Còn thu hoạch đó là cái nhổ lên dày này, cắt gốc ngang. Cắt gốc đi là bắt đầu mình bó lại xong mình gửi xuống Sài Gòn. Cứ 10 cây vậy một bó. Dạ. Rồi lấy dây thun quấn lại. À. Trồng nó vô thêm một cái bịch ni lông nữa. À.
thu hoạch mà được giá cao á, là cứ 2.000 một bông hả chú? Như bữa nay là 2.000 này. Bữa nay là 2.000, còn khi nào vào mùa là khoảng 1.000 hả chú? Nó cũng tùy à. Giá cả là nó không có ổn định đâu. Cứ nhổ lên như vậy hả chú? Vậy là cứ một lần nhổ là cứ nhổ từng cây một chứ đâu có được nhổ từng bó đâu, nó gãy mất đúng không? Có cảm ơn chú. Lần thứ 2 lên tới Đà Lạt em rất là thích cái không khí với lại cái quang cảnh ở đây á, cho nên là em cũng bắt đầu suy nghĩ tới chuyện là sau này về già sẽ mua một mảnh đất ở trên này sống. Vừa thấy Thái Vũ còn ở vườn cúc mà. Cài xong rồi chú. Dạ chú cho mình về. Vậy còn cây dọc này nữa. Cài này. Cây dọc. Bây giờ cài dọc hết cái này mới về. Mới chín đất được. Trời. Vậy thôi chắc con xin phép con về trước. Qua bên vườn sú của cô. Rồi. Nha. Gieo hạt hay là gieo cái cây ở trong cái mô. À giống bên kia, giống bên hoa luôn. Rồi xong mình mua người ta mang tới. Dạ. Xong rồi mình để vô. 3 tháng rưỡi sau thu hoạch. Cô cho con một cái hả? Trời, cây này bự ghê luôn á. Trung bình của nó phải bao nhiêu ký mình mới có thể bán ra được không? Từ 2,5 kg tới 3 kg. 2,5 kg 3 kg. Cục này bự nè. Rồi cô bán ra vậy rồi được bao nhiêu một ký? Cái này á hả? Nói chung á là mình bán gốc cho người ta. Bán hết lần luôn. Mình bán hết một đám này mình bán gốc cho người ta, coi như là người ta mua người ta đếm gốc. Và những cái cây như này là một gốc 5.000. Nhưng mà mấy cái to thôi. Còn cây nhỏ cho nên là của cô nó có cây to cây nhỏ nên nó là người ta quân bình lại người ta mua 3.500. Là coi như là họ mua hết nguyên á là 3.500. Rồi cỡ một cái nguyên cái thửa ruộng này là cô thu nhập được cỡ bao nhiêu? Cô trồng được 10.000 cây. Cô 10.000 cây? Trời, cô tưởng cỡ vài trăm cây thôi chứ. 10.000. 10.000 cây mà nhân cho 3.500. Là 35 triệu. Cũng được quá chứ. Qua 3 tháng. 35 triệu 3 tháng. 3 tháng rưỡi. Mình bán 35 triệu thì mình hết 15 triệu. Còn 20 triệu. 3 tháng rưỡi. Cũng cực lắm. Ruby xin phép chương trình cho Ruby được sử dụng tiền riêng để mua quà tặng cho gia đình cô chú chủ nhà đã cho Ruby ở. Xin cảm ơn. Cái nhiệm vụ quan trọng nhất trong buổi sáng ngày hôm nay là sẽ đi mua than và hành lá để làm món bánh tráng nướng. Cô làm vậy rồi có cái mong muốn gì cho tương lai không cô? Cô hả? Dạ. Thì với cô thì cô cũng không mong muốn gì, cô chỉ mong muốn cho hai đứa con cô mạnh khỏe, nó học hành tới nơi đến chốn. Vậy là vui. Nó có công việc làm ăn ổn định rồi vậy. Cô với chú chỉ có cái vườn nhỏ đó. Dạ. Rồi túc tắc làm sống rồi dưỡng già thôi. Dạ. Chứ mình nó đâu có mong muốn gì lớn hơn nữa đâu con. Cô có hướng em nó là về đây làm không hay là cô muốn em nó ở trên đó? Thì cô với chú thì cũng muốn em nó về đây đó. Dạ. Về đây thì mình đâu có điều kiện để mình lo việc làm người cho nó đâu. Em nói là bây giờ thì nó ở đó cái học hành thì cũng muốn cho nó kiếm việc, cái việc ổn định ở trong đó, nó sống nó nuôi đủ bản thân nó thôi. Được rồi. Còn mình ở đây thì mình cũng nói chứ mình nuôi con thì mình cũng cho nó thành công trong cuộc sống, nó cũng thành công để nó lo cho tương lai nó về sau. Dạ. Còn bố mẹ thì nói chung bố mẹ cũng tự sống được. Dạ. Chí nó ở đây hay là nó muốn lên đó giống chị nó? Tự lên nó học tới 12 nếu như nó muốn đi thì cô cũng không ngăn cản, tự vì tương lai của con cô là cô tự nhiên số 1. Dạ. Chào em. Cho xin miếng bánh tráng nướng ăn đi chứ. Có cái gì lòng gà của tôi đâu. Còn bánh này bánh ăn. Không, sao hôm qua không mời tôi qua ăn. Nướng chưa? Bây giờ đang nướng nè. Đây tôi làm cho cái cho coi. Mình rắc trứng lên như vậy là đúng rồi hả cô? Rác mà rác ít thôi tất nhiên.
Ôi ôi ôi. Rồi. Ăn thử xem được chưa nào? Chưa giòn, chưa giòn. Được rồi cậu. Rồi từ từ. Đây là lần đầu tiên được tự tay làm món bánh tráng nướng và rất là hấp dẫn, mùi thơm nghi ngút luôn. Chú có mời chú ăn thử. Vô. Quá ngon. Để tôi làm cái này. Ngon kinh khủng. Đây là phần bánh tráng nướng mỡ hành dành cho gia đình nhà Thái. Quý lắm mà nha. Quý lắm á, lòng gà chưa được ăn nữa nè, quý lắm á. Cây cú rồi, gấp vô. Hơn về trước. Từ chưa. Thôi được rồi, 3 cái được rồi. Con mới vừa đi hóa duyên bên bạn kia về 3 cái bánh tráng cho gia đình. Để con cắt. Gia đình thưởng thức. Cô! Cũng được nha. Không chỉ có bánh ướt lòng gà, bánh tráng nướng mà còn có cả bữa cơm trưa với đông đủ các thành viên trong gia đình. Những nụ cười, những câu chuyện, những ngại ngùng bất chợt của hai lữ khách. Bởi lẽ giờ chia tay đang đến gần. Em thấy gia đình mình đông người, với lại tất cả mọi người trong nhà đều rất là dễ chịu, với lại thoải mái á, tạo cho em cảm giác giống như kiểu em đang ở trong gia đình của mình vậy á. Em làm cho em thấy thoải mái lắm. Nói chung là không có bị gò bó, không có gì hết. Cảm ơn chú, cảm ơn cô đã cho con tá túc lại một đêm với cho con ăn những món ngon của cô nấu. Ở đây con có cái này là con dành cho cô để ăn lấy thảo. Còn cái này là anh tặng cho Chí nha. Có một cái đồng hồ báo thức, một cuốn sổ để ghi lại những cái gì đó em trong học tập em cần thiết ghi vô, với lại một cuốn từ điển để hỗ trợ em trong việc học tốt hơn. Cái này cây nhà lá vườn nghe. Dạ. Đi về với đó mình chia nhau một đứa ăn cho vui. Dạ. Con cảm ơn cô. Con cảm ơn gia đình mình rất nhiều là vì đã cho con tá túc nhiều một đêm ở đây ạ. Và cũng thay mặt chương trình thì con cũng có một món quà con gửi tặng gia đình mình, đã giúp cho con được trải nghiệm rất là nhiều thứ ở nơi này. Con gửi tặng gia đình mình đây là bộ lót ghế ạ. Dạ vâng ạ. Có dịp cái rồi gái vô Đà Lạt, gái lên Đà Lạt chơi. Dạ vâng ạ, vậy là bà có cho con cơm ăn hết gạo nhà bà không? Con cảm ơn gia đình mình rất là nhiều. Dạ. Mai mốt con có dịp con lên Đà Lạt con sẽ ghé thăm cô chú. Rồi chú, dạ. Chúc con thành công trong công việc nha. Dạ. Con ôm chú một cái nào. Chào chú. Vâng. Trời ơi, cho trời vui quá. Vâng, con chào cả nhà. Bye bye. Dạ, bye. Chào cả nhà. Hai tay hai súng luôn nè bạn. Sao anh? Bình thường, ngon lành. Có quà cầm về. Không. Cô cho tôi một bịch phồng. Bậy rồi. Cô cho tôi á với lại bắp cải. Mệt nhưng mà vui. Cái vui ở đây là cái vui mà được mong chờ trở lại chương trình nữa. Sau khi tham gia chương trình rồi mình cảm giác rất là thoải mái và cảm giác thú vị với chương trình. Chương trình đưa ra một cái thực tế rất là hay rồi cho mình trải nghiệm những cái mà mình chưa bao giờ được làm, được mà trải nghiệm. Khởi đầu và kết thúc của hành trình xin ở trọ của Thủy Nguyễn và Thái Vũ đều lất phất giữa trời mưa. Đó dường như không là trở ngại mà là hình ảnh giúp mọi người gần nhau hơn và không thể quên những điều tốt đẹp mà gia đình chú Đạt, anh Cảnh gửi gắm cho con cái, cho lữ khách phương xa. Cô với chú quan niệm á là mình á có quan tâm đến mọi người á thì con mình nó đi ở đâu á thì dạ đúng. Dạ đúng rồi. Hay. Cứ mình cứ sống là mình vì con. Dạ, quan niệm tuyệt vời. Và mọi người hãy đón xem chương trình Lữ khách 24 giờ được chiếu trên kênh HTV7 vào lúc 17h30 Chủ nhật hàng tuần nhé. Bye. Và hẹn gặp lại. Xin chào. Bye. Hai gương mặt mới, diễn viên Minh Nhật và Á hậu Hà Thu tiếp tục lên đường cùng lữ khách 24 giờ đến với Tây Ninh để cùng trải nghiệm một chuyến đi chơi vui vẻ nhưng mang đầy ý nghĩa nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11. Hãy đón xem Lữ khách 24 giờ được phát sóng lúc 17h30 Chủ nhật hàng tuần trên HTV7. Xin chào và hẹn gặp lại.